Chào mừng quý vị đến với chương trình của công ty máy chế biến gỗ Thượng Nguyên. Trước đây chúng ta có những cái sản phẩm máy đánh mộng dương, nhưng mà có những loại sản phẩm chúng ta mộng dương loại 20mm, 100mm hoặc là những cái mộng lớn hơn, ví dụ như standard là 120mm, 115mm. Nhưng mà nếu ví dụ chúng ta có những cái mộng của giường chúng ta, hoặc là những cái sản phẩm mà chúng ta muốn đánh cái mộng rộng hơn, ví dụ như là từ 200mm trở lên, hoặc là chúng ta muốn đánh một cái mộng rộng khoảng chừng 400mm để chúng ta kết nối với giữa những cái thanh giường, bạt giường hoặc là những cái sản phẩm nội thất, thì chúng ta nên sử dụng cái thiết bị như thế nào để cho hợp lý. Hôm nay tôi muốn giới thiệu đến quý vị một cái máy có thể đánh được cái mộng lên đến 400mm. Nhưng standard thường chúng ta sử dụng 200mm thì cho những cái kết cấu của nội thất. Mời quý vị theo tôi để chúng ta có thể hiểu thêm về cái thiết bị máy đánh mộng dương với kích thước mộng là 200mm. Đây là một máy CNC 200, thì máy này được sử dụng với thương hiệu màn hình cảm ứng Hutch. Thì quý vị cũng biết là Hutch là một thương hiệu rất là nổi tiếng trên toàn cầu, và họ có nhà máy rất là lớn tại Đài Loan, và họ sử dụng gồm có 3 cái ngôn ngữ. Tôi khởi động máy để cho quý vị xem là máy của chúng ta có 3 ngôn ngữ, một là tiếng Việt, 2 là tiếng Anh và 3 là tiếng Hoa. Chúng ta có thể cài đặt được nhiều ngôn ngữ và có thể nhận diện một cách dễ dàng thao tác. Thì máy CNC với một cái thương hiệu nổi tiếng sử dụng những cái linh kiện, thì máy này họ có một cái kết cấu có hai driver, và driver họ sử dụng rất là đồng bộ, và driver cũng là thương hiệu của Hutch. Đây, driver với thương hiệu của Hutch thì họ sử dụng rất là đồng bộ, và hệ thống điện họ cũng sử dụng với thương hiệu là Schneider. Thì Schneider là một thương hiệu nổi tiếng xuất xứ từ châu Âu, thì một thương hiệu về thiết bị điện trên toàn cầu. Chất lượng họ rất là ổn định, và kết cấu của cái máy thì không phức tạp so với những máy CNC khác, cho nên là về cái sử dụng cũng rất là dễ dàng. Chúng ta có thể là sử dụng từng loại mộng khác nhau của trên một cái thiết bị, và đặc biệt là cái mặt bàn chúng ta có thể rộng lên tới giống như lúc nãy tôi có chia sẻ, thì mặt bàn rộng tới 430mm. Và sau đây mời quý vị xem thao tác máy. Chúng ta đã đánh ra được những cái sản phẩm, những cái mộng như thế này. Thì quý vị xem, một cái máy mà chúng ta cân chỉnh chỉ trong vòng từ mộng lớn qua mộng nhỏ, mộng bé như thế này là đều có thể cân chỉnh trên một cái máy được. Vì thế tôi muốn chia sẻ đến quý vị để quý vị chọn những cái sản phẩm của từng cái dòng hàng cũng như nhà máy của quý vị.
Hy vọng là những cái thông tin trên sẽ đáp ứng được nhu cầu của quý vị. Hẹn gặp lại quý vị một cái video sau. Cảm ơn quý vị.